Thưa các bạn, một cái đắt đèn của Mỹ thương hiệu Music Hall, model là đắt 25.3. Con này thì nó có rất là nhiều cổng vào, một cổng cáp quang, một cổng đồng trục, một cổng máy tính, một cổng đồng trục ba lăng. Đặc biệt con này cũng có cái chế độ là upsampling từ dưới 24 bit, nó sẽ nâng lên 24 bit và nó cho chúng ta các cái tần số lấy mẫu là 92 hoặc là 192 kHz. Thì theo mình chúng ta nên để 192, nó sẽ hay hơn. Cái volume này là dành cho tai phone thôi chứ không phải volume rè đâu nha. Con này thì cái kích thước xe ngang của nó khoảng một găng tay, chiều sâu nó khoảng găng rưỡi, khoảng 30 á. Rất là đẹp, không có điểm nào để chê con này. Hai dòng điện hàng Mỹ, nhưng mà hai dòng điện ở công tắc gạt phía sau, chúng ta có thể để 220 hoặc là 110 tùy ấy. Có cọc ba lăng ra nha. Đây mình cắm thử luôn cọc ba lăng này. Đó. RCA cũng được mà ba lăng cũng được, mình đang cắm thử ba lăng. Đường vào thì bốn đường rõ ràng này. Một máy tính, một đồng trục ba lăng, một cáp quang mình đang cắm. Một cáp đồng trục. Chỗ này là chỗ chuyển điện này. Đó. Thiết kế và sản xuất bởi tại nước Mỹ nha. Rồi cái lỗ này là để cái bóng đèn ở đây này, bóng đèn này, cái lỗ này này. Đó. Nó chạy bóng đèn 6DR8 một bóng. Cái lỗ đó là lỗ thất nhiệt của bóng đèn nha. Bây giờ chúng ta cùng nhau thưởng thức âm thanh của con Music Hall DAC 25.3 này với giá là 12.500.000. Bạn nào có nhu cầu hãy liên hệ mình. Đừng quên đăng ký để không bỏ lỡ những cái video mới nhắc đến từ kênh của mình. Bên mình có bán USB chép sẵn nhạc chất lượng cao, loại 128GB là 800.000, còn loại 1000GB sẽ là 2.500.000. 1000GB thì sẽ có nhạc DD, nhạc Việt, nhạc quốc tế. Còn 128GB thì mình sẽ lưu nhạc Việt tuyển chọn thôi, chứ không có được nhiều nhạc Việt, và nó cũng sẽ không lưu đủ được nhạc quốc tế và nhạc DD đâu nha. 128GB thì khoảng 2000 bản nhạc, tương đương với 200 cuốn đĩa. Còn 1000GB thì khoảng 15.000 bản nhạc, tương đương với 1.500 cuốn đĩa. Tình dĩ vãng đã trôi đi vào quên lãng, kỷ niệm cũng chỉ là cơn sóng mơ hồ. Nếu chúng mình cứ tiếc nuối ân tình, điều chỉ cho tâm hồn mình thêm vỡ nát trong giấc mơ dài. Một đời vẫn nhớ đến nhau cho dù nguy khó, mộng đẹp bỡ ngỡ dìu nhau lối đi về. Ở đâu rằng sẽ giữ mãi trong lòng, đâu thương yêu muôn đời càng thêm lưu luyến một thuở bên người. Cuộc tình dĩ vãng đã trôi đi vào quên lãng, kỷ niệm cũng chỉ là cơn sóng mơ hồ. Nếu chúng mình cứ tiếc nuối ân tình, điều chỉ cho tâm hồn mình thêm vỡ nát trong giấc mơ dài. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau, hương đêm trinh nguyên tình nồng ấm. Với chân thật yêu dấu những ân tình thơ ấu, tay trong tay nhau hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi ước mơ đầu. Tình dĩ vãng đã trôi đi vào quên lãng, kỷ niệm cũng chỉ là cơn sóng mơ hồ. Nếu chúng mình cứ tiếc nuối ân tình, điều chỉ cho tâm hồn mình thêm vỡ nát trong giấc mơ dài. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau,
lòng anh. Gói chân thật yêu dấu những ân tình thơ ấu, tay trong tay nhau hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi ước mơ. Dòng sông ngày trôi qua đi bao đau thương, mình còn chi cho nhau nếu mai kia gặp gỡ. Xin giữ mong đẹp muôn thuở, dù có qua ngàn giông tố, vì giấc mơ này ngàn đời khó phai. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau, hôm đêm chinh nguyên tình đồng ấm, gói chân thật yêu.